Hi, aalis kami. Gagala kami. Punta kami sa kasalan. And, sasakay na kami sa bus. O, diba? Puno na daw kasi doon sa kabila. Sabi ko nga kay Lily, dapat isinama mo kami sa inyo. Okay. Kaya ang bayan si Bele. Kaya mo. Hindi na yung envelope. Bali 3 hours from here. Sabi niya wag too far. Có tuổi rồi nó lại khác cái kiểu nhưng lại rất thích gạo nộp cái kiểu đấy nó lại thế cơ.
Camilo, tayo. Hi! Nandito na kami. Dito na kami. Si Miss Bing. O, tingnan mo. Kung nag-red ako, di I'm belong. O, ano dyan? Hi! Bakit mali tayo ng pwesto? Anong mali? Bakit dito ka? Hindi na tapos. Tanggalan. Kaantay na lang po natin ang signature ng ibang mga Wow, dito na kami. Ang ganda naman ng venue niya. Bongga talaga. Wow. Saucy, di ba? Ganda oh. Sa fountain pa lang eh. Oh, di ba? Ang ganda. Yehey. Ganda. Trân trọng kính mời. Và kính thưa quý vị thân mến, cho phép chúng tôi xin được giới thiệu tới toàn thể quý vị đang hiện diện trên sân khấu, đó chính là ông Đặng Văn Khải. Ito oh, gusto ko makapagsabi ka. Và ngày hôm nay chúng tôi xin được mời chú rể Quốc Thịnh sẽ cùng đón người vợ và bác gái của mình cùng tiến lên sân khấu chính để chúng ta sẽ chính thức ra mắt tới toàn thể những người thân, gia đình, bạn bè, toàn thể quý vị còn khách đã có mặt tại đây ngày hôm nay. Hãy dành cho đôi bạn trẻ và cô công chúa nhỏ một tràng tay thật lớn được không thưa quý vị? Wow! Tapos na ang lahat. Ayan, exit. Parang audience pa kami. Akala ko hindi yung bagong kasama. Kahalikap ko pa sana ko. Guys, pauwi na kami. Ayan na. Word lang. Guys, uwi na. Ayun lang yan, guys. Just to update. Ay, ang ganda niya, oh. Ang ganda niya, oh. Ayun, 5'9". Ay, gusto ko yan. Grabe, ang ganda ng place. So, naman ang kasalan na to. Grabe. Hi. Uwi na kami.
Uwi na, uwi na. Không phải xe của mình không người mượn. Thuê xe thằng á. Yan na ang sasakyan namin, no?